Nếu bạn của bạn cũng thích ăn khoai tây chiên, nhất định phải mời anh ấy một phần masala Ấn Độ, một trải nghiệm nhớ đời. Môi trường chế biến ở đây rất vệ sinh, với khoai tây được rửa bằng nước sông Hằng đen kịt trong một hồ chung, nơi côn trùng cũng được tắm và trở thành protein bay thêm vào. Tiếp đó, chúng được chiên giòn trong chảo dầu đen kịt ngàn năm không đổi, đây chính là bí quyết gia truyền để giữ hương vị. Cuối cùng, khoai được rắc bột masala, thứ gia vị thần thánh thu hút cả khách hàng lẫn những con gián thú cưng của ông chủ, chúng được ưu tiên nếm thử trước. Đối với một phần khoai tây vàng óng hấp dẫn thế này, nếu bỏ qua vấn đề vệ sinh, bạn chắc chắn sẽ muốn mời bạn mình thử một lần.